Cái này nghĩa là gì? What does it mean? What is dhyana about? Dhyana is of utmost importance in your daily life. Okay? Why is it important? It is. Dhyana is very important. Is it recording now? Yeah. Okay, thank you. Yeah. Dhyana is important because this practice here allows you to regain control of your life. Okay. Cái phương pháp thiền định rất quan trọng, tại khi phương pháp thiền định là cái phương pháp làm cho mình có được lấy lại cái tự chủ cuộc đời. What are we talking about in terms of control your life? The control of your life I'm referring to is these never-ending chain of thoughts in your mind that you have zero control over. Cái từ chủ chỗ nào? Từ chủ tôi nói về cái từ chủ về những cái tư tưởng liên tục ở trong đầu mình không có cách nào để mà điều khiển được. Nếu như quý vị không điều khiển những cái tư tưởng của quý vị trong đầu quý vị là quý vị hoàn toàn không có tự chủ trong cuộc đời quý vị. Because unless you learn to control those random thoughts in your mind, until the day you have control over your random thoughts, that's the day that you have control over your own life. Okay? So this is a particular Dharma door that enables you to, that's why it's called thought cultivation. We all start out with a lot of thoughts in our mind. Okay? Tạm bởi gọi là cái tư duy tu. Tại vì sao? Lúc đầu mình bước đầu tu thì khi nào đầu mình cũng đầy hết á, nó toàn là so much đầu những tư tưởng chạy loạn sang ngầu ra. So you start out with a lot of thoughts that are out of control, and its particular Dharma door enables you to thin it out. Cái phương pháp này là phương pháp giúp cho mình làm những tư tưởng này nó thành bớt. Okay? To the point where your mind can experience something called stillness. Cho tới cái trình độ mà mình bắt đầu có được những cái kinh nghiệm là cái óc mình bắt đầu nó tỉnh, nó im lặng. Okay? Như cái ao, như cái hồ, mặt hồ bắt đầu nó phẳng, mực nước thay vì nó có những cái dòng sóng gần lên, bắt đầu nó phẳng lại. Okay? The analogy here in stillness contemplation is like the analogy of your random thoughts are like all these ripples on the water surface of the pond. This particular dhyana Dharma door here enables you to still the water surface. Okay? When the water surface is still, you can then do contemplation, then you are able to see things more clearly. Một khi mà cái mặt nước trên hồ nó im lặng, nó phẳng lặng rồi, mình bắt đầu quán mình mới thấy được. Okay? And that's why the Chan Dharma door is known as chủ quan, stopping in contemplation, chỉ quan. Cái pháp môn thiền môn gọi pháp môn chỉ quan. Chỉ là gì? Chỉ nó ngừng lại, quán là quán, ngừng lại nó quán được. That's why it's called stopping and contemplating. Why is it called stopping? You're stopping your mind. You're able to stop all those errant thoughts in your mind. And when you're able to do that, then you do contemplation. Questions? It's important for you to distinguish between dhyana. There are two kinds of dhyanas, worldly and transcendental. Worldly meaning that non-Buddhist meditation practices are worldly. Có hai loại thiền định
thế gian, thiền định xuất thế gian, những cái thiền định mà ngoài cái đạo Phật đó, là thiền định của thế gian. Có đạo Phật mới hoàn toàn giúp mình thoát được thế gian. Only Buddhist meditation practices, in particular chant, this particular Dharma door that enables you to attain transcendental liberation. Thiền định bên đại thừa mình mà giúp đem được tới cái sự giải thoát rốt ráo. Now, for today, I'm revealing to you the process, the mental process that you go through here. Ngày hôm nay tôi cho quý vị thấy cái quá trình của cái tu hành này. First of all, you stop. Đầu tiên hết đó, quý vị ngừng lại, chỉ. Then, when you're able to stop all those thoughts in your mind, okay, then you're able to enter samadhi. Một khi mình ngừng lại những cái tư tưởng trong đầu mình mới đạt, mình nhập định. Ngay lúc đó là mình có thể có cơ hội để nhập định. Okay, so the training you've been receiving, for example, through the chant Dhamma door or through the Buddha recitation methodology are a set of instructions that will enable you to enter samadhi. Chẳng như những cái pháp môn niệm Phật, pháp môn thiền là những cái phương pháp để giúp mình ngừng lại, chỉ và mình nhập vào cái định. Okay, that's what you've been receiving training for. Right. Within samadhi, okay, you can really attain stillness. Trong cái định đó, mình đạt được cái trạng thái cảnh giới của tịnh, stillness of your mind. Within stillness, you then attain peace of mind. Trong cái tịnh mình đạt được cái an. When your mind is at peace, you start your contemplation. Khi mà tâm mình mà được an bình, mình bắt đầu quán. And then, from contemplation, you have attained. Trong cái quán mình sẽ đạt được. Questions? Okay, no questions? I'll move on. Question. What's the difference between peace and contemplation? What's the difference? Peace is it's a feeling of peace in your mind. You're no longer afflicted. Cái khác biệt giữa cái an với lại cái quán cái gì? Cái an là cái mà cái tâm mình nó bình, nó an bình. Okay? Còn cái quán, and then you focus your attention on the contemplation. Sau cái an mình bắt đầu quán, mình bắt đầu chú tâm vào. Yes. When you enter samadhi, you don't have to Again, what is it? When you enter samadhi, it's not always when you're sitting, when your legs are crossed. Câu hỏi là khi mình nhập định mình phải ngồi xếp bằng là sao? You enter samadhi anywhere. Mình có thể nhập định bất cứ trong cái tư thế nào. You may want to close all the windows because on this side it's kind of hard for the light, and we want no light to compete. All the windows right there. Yeah. So you can enter samadhi from any posture. I didn't know that. I didn't know that for a long time. Okay, because the first time tôi biết cái chuyện đó, tại vì lúc the very first time I entered samadhi is when I was walking. Tôi nhập định lúc lần đầu tiên nhập định lúc tôi đi nhiều.
niệm Phật đó. I didn't even know back then it was samadhi. Lúc cách đây mấy năm trời nhập định, lúc đó là đi gì cũng nhập định mà mình đâu có biết đó là định. So therefore samadhi is from any posture at all, anywhere. You don't need to cross your legs. Crossing your legs is only an expedient to make it easier for you to enter samadhi. Nói là nhập định là bất cứ trong tư thế mình nhập định cũng được, bất cứ chỗ nào nhập định cũng được. Thì lý do tôi dạy cái tọa thiền là tại vì tọa thiền thì dễ nhập định. Any other questions? Yes. When do you know that you are in samadhi? How do you describe samadhi? Samadhi is a state of concentration. Cái định là cái gì? Định là một cái trạng thái mình có thể chú tâm vào một cái việc. Okay? And when it happens, something physical happens in your body. Khi mình nhập định, cái cơ thể mình nó độ. Phải không? Right? Come on, you've been in samadhis before. When you're in samadhi, you experience some physical changes in your body. What's one change you can tell? Cái gì mình biết, cái gì đổi mà mình thấy ngay lập tức. What? There's no interference from sounds. No sound. Không nghe được, âm thanh cắt. A low level of that is the chi flows furiously. She's in first dhyana and you have potential. It's just too bad you're too far away. Your sister is in first dhyana already, so she knows what I'm talking about. You have to be there to know. This is not some BS you can read from a book and you can BS about it. This is something real that happens to you physically. Không phải đây là cái chuyện mình có thể ngồi đọc sách xong mình diễn, mình mô tả nó ra, mình bán nước bọt để mình dụ, mình câu khách. Đây là cái chuyện nó xảy ra cái cơ thể của mình. The chi flows strongly, okay, and therefore what does it mean? You clear your blockages in your system. Có nghĩa là gì? Khi mà cái khí nó chạy mạnh như vậy, có nghĩa là những cái nghẹt trong người mình nó bị gỡ hết. What do you call that? Cái đó gọi là gì? I call it free acupuncture. Châm cứu không lấy tiền. Right? Because you keep healing yourself. Mình đang tự chữa bệnh mình. Không cần phải châm cứu. Alright? Questions? Give an example. She doesn't want to talk about it because she plays low key about it. But for example, Linda, okay, she has cancer, right? And she's been fighting a losing battle. The doctor says, that's it. Nothing else we can do. And for at her state right now, her meditation state skills are such that she can stop the progress of the cancer, right? Am I correct, or is it regressing? Where are you? It's in remission. Okay. Cái bà này là bà bị ung thư và ung thư không có phát tác nữa. And one thing that she said was kind of interesting to me. She said that she has not been taking any cancer medication for how long now? Yeah, year in June. Đã 9 tháng rồi, không uống thuốc. Why is it? She's healing herself. Tại sao nhỉ? Bà tự chữa đấy. Okay? Cultivation makes a difference. Tu là tự chữa. Okay. Any other questions? Yes.
you mentioned about only our hearts can stop the thoughts completely. Yes, at will. At will. Yes. So that means for people who did not attend our heart shift, it's kind of random for them to enter samadhi. Yeah, it's not random, but it's hard work. Samadhi is not stopping of all thoughts. Just each different samadhi level has a different set of thoughts you can stop depending on your level. Câu hỏi is a very good question. See, these questions are getting better and better. Surprise, surprise. Tôi hỏi cái này là người A Hán có thể ngừng những cái tư tưởng lại. Thì tôi đồng ý nha, A Hán ngừng tư tưởng lại. Thì what was the question again? You see, I can't translate it. It's as soon as I talk, I forget. So that's why in the future, you guys have to help me translate. So I don't remember exactly what I explained. You said that the different samadhis stops different thoughts. Cái samadhi, cái định không có nghĩa là những cái hoàn toàn không có tư tưởng. Chỉ có cái tư tưởng nó những cái loại tư tưởng khác nhau mới ngừng lại. Thì cái trình diện cái thiền định khác nhau. Bởi vì những lát trong tương lai mình sẽ giảng về cái trạng thái của những cái định khác nhau với những cái ông thần trên trời, trên người ở trên trời. So each different samadhi level has different sets of thoughts that you can control, and that will be clearer as we investigate the state of the gods. We go into some God description of the various heavens later on. Okay. But that's a good question. I like the question because it points out to the fact that it's a gradual process. Do not expect, you cannot possibly, it's not reasonable for you to expect to say that, I want to stop all my thoughts. You can only stop certain sets of thoughts as you progress along. Types of thoughts. Thì câu hỏi đó nó hay ở chỗ gì? Tại vì cho mình biết rằng là nếu mình nói là những cái tư tưởng mình bày về trong đầu mình muốn ngừng ngay lập tức thì nó có phương pháp ngừng. Mình luyện một cách mình tu từng cái trình độ khác nhau thì mình ngừng những cái loại tư tưởng khác nhau. So it's a progression. Cultivation is progressive. Rồi tu một tiến bộ từ từ ngày thứ tư đến tầm hơn. Alright? It's evolution. Yes. I read about like different bodhisattvas. Well, a bodhisattva can enter many different samadhis to do different things. Yes. And in the different samadhis, are they generating different kind of thoughts, or they're stopping certain thoughts too? Right? Samadhi is not about generating thoughts. Samadhi is about the state of concentration. You can concentrate. Okay. In a state of concentration, you still have mental activities, but at a very low level that has no direct impact on whatever you concentrate on. Okay? Hỏi là người Bồ Tát có những cái định khác nhau thì nó đúng, rồi có những cái định khác nhau. And now what? See, someone has to help me translate now because I'm getting more forgetful. It's tough luck. You ask me a question in English, I explain to you in English. I ask you a question in Vietnamese, I explain to you in Vietnamese. Don't ask me to translate because as soon as I need to translate, I forget. Tôi nói là hỏi tôi tiếng Anh là tôi trả lời tiếng Anh, và nói gì là tiếng Việt tôi quên tôi trả lời tiếng Anh là cái gì. Hỏi tiếng Việt tôi trả lời tiếng Việt, mà gì là tiếng Anh tôi quên. Ráng chịu. So it's a crapshoot with my lectures. So that's why we record it so that you can listen to it on translation later. But it's very important for you to understand this though, is that the Arhats has incredible clarity of mind. Thật quan trọng gì như vậy? Cái người A-la-hán, cái bước đầu tiên mà có được cái sự
sáng suốt của trí tuệ. Tại sao? Because remember the water surface, that the surface of the pond, as soon as you have thought, it has ripples. Tại vì giống như cái ví dụ này đó, như cái mặt hồ, mặt nước trên ao này, một khi mà có tư tưởng, cái ao nước nó đụng đầy. Okay, the arhats can have more wisdom than any of us, for the reason that he can stop all the ripples. Therefore, he can see much clearer than any of us. Cái người A-la-hán á, họ cái trí tuệ hơn mình là tại vì họ có thể ngưng lại tất cả những tư tưởng, thành ra cái mặt nước nó hoàn toàn phẳng, họ thấy rõ hơn mình, họ trí tuệ sâu hơn mình, cao hơn mình. Alright, this is a really exotic state of mind, state, because like you right now, cái cảnh giới nó hay như sợ. Tại vì for you right now, as you sit there and all these thoughts are going through your mind, like quý vị đang ngồi đó, thì những tư tưởng nó đang chạy trong đầu quý vị. And yet, if you reach the state of arhatship, khi quý vị đạt tới A-la-hán, you say, and that's it. The water surface is still. Okay? Người A-la-hán có trình độ như vậy. Một khi nói là ông bà nói là ngưng lại một cái, có phải là okay? Questions? Isn't that cool? That to me beats any kind of spiritual powers. Tôi nghĩ cái đó còn hay hơn, còn sướng hơn những cái thần thông. Questions? Yes. Would you need to investigate or contemplate on the topic to be able to enter samadhi, or you just sit there until you enter samadhi? According to here, cái câu hỏi là mình phải cần quán gì mới đạt định, nhập định được, hay là sao? Cần quán nhập định là sao? According to this chart here, all you need to do is stop. Then you can enter samadhi. You don't need to contemplate. Contemplation is an expedient for you to do the stopping. Okay? Câu hỏi là mình phải cần quán để mình mới nhập được định là sao? Tôi nói không, đối với cái phương pháp, trong cái chỗ này tôi giảng ngày hôm nay, thì mình chỉ trước khi mình nhập định mình cần ngừng lại thôi, cần chỉ thôi. Thì những cái phương pháp chẳng hạn như vipassana bên tiểu thừa thì dạng họ quán để họ nhập định. So in the Hinayana meditation, there's something called vipassana. Heard of that before? Right? Okay. So they do contemplation before they enter samadhi. So that kind of practice is simply an expedient that enables you to do stopping. Thì cái vipassana ở bên tiểu thừa đó, họ dùng cái quán và cái phương tiện để họ ngừng lại thôi. Thay vì chạy cái đầu mình nó chạy đi vào thì họ chú tâm vào cái quán để ngừng mấy cái không chú tâm. So the expedient is that they do the contemplation, they can't focus on something so that they can stop the rest of the mental activities. Got that? So it's only an expedient. Okay. Any other questions? Parameter number 6, prajna. Parameter thứ 6, bát nhã. Prajna means wisdom. Could be worldly or transcendental. Bát nhã là có thể là bát nhã là trí huệ, có nghĩa là có thể là thế gian, trí huệ thế gian, hoặc là trí huệ của xuất thế gian. Prajna is called wonderful wisdom. Bát nhã gọi là diệu huệ, or simply good knowledge, hoặc là lương tri. Okay? So far so good. How do you know you have prajna? Làm sao biết mình có được bát nhã? Prajna is to know and yet not know. Not know and yet know.
know all dharmas and yet be a part of all marks. Bát nhã mình biết nhưng đều không biết, không biết mà biết. Mình biết tất cả những cái pháp nhưng đều mình rời tất cả những cái tướng. Any questions? Easy, right? I have questions, but I don't have questions. You should ask till you understand. What is to know and not yet know? Cái gì tri mà không biết mà không biết. What is that? Can you give me an example? Ai cho ví dụ được không? This is what it means. Know, biết nhưng không biết. Your Buddha nature knows. Cái Phật tính mình biết. And yet not know. Yet the conscious mind does not know. Nhưng đều cái óc suy nghĩ mình không biết. What does it really translate? Cái này thiệt sự dễ gì? Có nghĩa rằng là mặc dù mình biết, it means that even though you know, you're not attached to your knowledge. Mình biết nhưng mình không bị chấp trước vào cái biết của mình. Con gọi là chỉ vậy. Cái này quan trọng vậy sợ. This is critical for people. You got to understand this. Cái này nó quan trọng. Because phải hiểu cái này. Tại sao biết? Cái huệ là cái mình biết, mình không bị cái biết nó hại mình. Mới gọi là huệ. Think about it. If you have knowledge and your knowledge gets in the way, then it's not wisdom at all, is it? Think about it. It hinders your progress, hinders the clarity of mind. Nếu như khi mình biết, mình bị chấp trước vào cái biết mình đó, từ đầu mình mất cái sáng suốt. What's an example? Ai biết ví dụ gì không? Give an example. Let's say ví dụ let's say you go through this process. Ví dụ quý vị qua cái phương pháp này. I just taught you. You go, tôi mới chỉ quý vị chỉ định an quán đắc. Okay, you go through this process. Let's say you develop some spiritual powers. I'm not suggesting you should. Get me, understand me clearly. I'm just saying as an example. Okay. Ví dụ để qua phương pháp này là có thể đạt được thần thông. Thì tôi không khuyên quý vị làm theo thần thông như mình chỉ nói ví dụ thôi. Okay. Let's say you open your eyes because of your charm skills. Mình mở được cái thiên nhãn. Okay. You open your spiritual eyes. Therefore, you see what the super long number is going to be this weekend. Thì mở được thiên nhãn là quý vị biết là cuối tuần này cái số số lô tô, số độc đắc là số mấy cuối tuần này. What do you do? Quý vị làm gì? My question to you, Jimmy, what would you do? Right? Đúng không? Mua số ngay gì? Right? Why is that? Because you know, right? It would be stupid not to take advantage of it, right? That's a trick question. Người ngu mình không có lợi dụng đúng không? That's a trick question. Đó là tôi dụ đó, đừng trả lời đó. Don't answer that. You see the point? You see the point? As soon you know about what's coming this weekend, you take advantage of it, right? Khi mình biết con mình lợi dụng cái gì? That is stupidity.
Cái đó là ngu. Chấp vào cái biết nó biết ra là mình bắt đầu mình what is it called? You lose control right there. That's the moment, the very moment you lose control, Jimmy, is when you stop by the 7-Eleven and fill that form. That's when it's the beginning of your loss of control. Cái lúc mình ghé ăn thì điều cái xíu đó là mình bắt đầu mất tự chủ. Why is that? Think about it. As soon as you have it, you say, I know my spiritual power is so great. I know that the numbers going to be like that. I'm going to be so rich this weekend. Ta biết cái thần thông mình biết mình có thần thông mình biết chắc chắn cuối tuần cái số chắc chắn sẽ trúng số độc đắc mà không? No, thì cuối tuần mình sẽ giàu không thể tưởng được. So what do you do? You say, now I have to worry about getting a lawyer and an accountant. Vì phải lo dữ đi. Anh phải thuê luật sư, thuê accountant, xong về phải giấu vợ nhá. Bả đoàn nữa cái mồm mình, right? So you have you have to hire lawyers, doctors, make sure you're healthy, and then you make sure that you want to keep it away from your wife because she probably wants half of it, because she's going to claim half of it, You see? What is that? One thought after another, after another, after another. So it is an illustration of the fact that you know, and yet you become attached to that knowledge. Cái đó là ví dụ việc mình biết, mình tất cả biết thành mình tác động cái đó. No. That's why you trip. Question. I know I have a lot of disagreement here. Tôi biết rất nhiều người không đồng ý với tôi. I know you say, Jimmy says, but there's nothing wrong with being rich. Agree? Suppose I won and gave most of the money to the temple and just kept a little. Rồi ông ơi, trời ơi biết mà ông mua số độc đắc nó rất kỳ vậy. Ông nói sao để tôi đi mua số độc đắc, sao tôi cho hết tất cả phần lớn cho chùa thì là cái xíu. Now you have a little bit of attachment. Thì để mình cho hết phần còn một tí chấp trước ở đó. See the beautiful nature of wisdom. You're free. You have zero attachment. That's why you're so broke all your life. Bởi vì người nghèo suốt đời mà có cái giá, there's a price to pay for wisdom. Phải trả giá mới có được cái huệ. See? I'm telling you, cultivation is not for anyone. Mà ai tu cũng được đâu. Yes, question. Well, I'm just thinking that if I ever reach that point, I'm not going to be interested anyway, right? Right. Yeah. Because you can see so much more. Things have much more value than just that lot of price. So it's the not knowing it. Dù mà cũng được. See, ai cũng ngồi thánh. God, như vậy thôi mình tu, mình ra thành thông làm cái gì? Nó không vô duyên vậy sao gần đâu mình thấy tiền mà không lấy tiền được, vô duyên vậy sao? So you see, I've been trying to con you, but she wasn't fooled. The problem I presented to you is that, see, you stand so close about getting so rich and having control of your life, financial security, right? All the glamour, glorious lifestyle. Okay, so what's the point? So what's the point in cultivating, developing spiritual powers and not using it? Because once you get there, your vision, you can see things are much greater value than just the lot of price. Thì mình tu làm gì, mở thần thông ra, có thần thông mà không xài thần thông làm gì? Tại lúc mình có thần thông rồi, mình thấy được những chuyện nó còn quý giá hơn cái tiền này lớn.
No, I'm kidding. Okay? But there's no sense in making conjecture because I don't know. So that's the way that we all get there and then compare notes. Okay? Tôi nói thêm với tôi tại vì mình ngồi tưởng tượng thôi. Chẳng hạn lúc đó mình tu tới đó, lúc mình tới đó rồi thì mình so sánh với nhau. Coi người nào coi tuần này, tuần sau nữa, người nào thấy xa hơn. To see who can see further. You can see this weekend, maybe the following weekend, and maybe next month. Depends on your level. Okay? So that no one yet know. Okay, đó là cái ví dụ của biết mà không biết. What about not know and yet know? What does it mean? Còn cái phần mà không biết như là biết, nghĩa là gì? What does it mean? What does it mean to you, to your life? Cái đó đối với cuộc đời mình, nó phải có ý nghĩa với cuộc đời mình. To not know and yet know, what does it mean? Is that like intuition? Thank you. God, you're good today. Excellent. That's what I want to teach you about today. That's the point about prashna. Okay. Cái bát nhã hay đó là cái linh tính. See, the Chinese and Vietnamese has a term for the sixth sense, as you Westerners know, the instinct, the sixth sense. The Asians, the Chinese and Vietnamese wording term for it is much more precise. Says lĩnh sinh, linh tính của mình. Linh tính tức là lĩnh sinh, lĩnh meaning magical, sinh meaning your nature, your magical nature. Cái tính mà siêu việt của mình, đặc biệt của mình, rồi linh tính. You see, the Asian cultures is very, very profound. It uses words for very astute reasons, because that is it's the manifestation. It's a closer form of your. If you use, the more you use your instinct, the closer you are to the Buddha nature. That's my interpretation. Tôi giảng về cái đó, cái linh tính mình này, nó gần giống như Phật tính mình luôn. Nó gần như thế. That's why you cannot. The world is not always tangible, intangible, right? Cái đời đâu phải chỉ là toàn cái thấy, cái không thấy được mình phải lo nhé. So the unlike the scientists, giống như những người khoa học gia, người ta chỉ muốn những gì ta thấy, ta đo được ta mới tin thôi. Okay, the only put credence to things you can put your arms around, tangible things. What about the intangible ones? That's where you actually having your reality right there as a scientist. Người khoa học gia nếu ta nói những cái gì ta thấy được ta mới tin được, thì những người gì ta không thấy được, gì ta không đo được, thì những cái đó là ít nhất một nửa của những cái thế giới người ta mất rồi. See how this tour of a lifestyle is? Thấy rồi, mất mát lớn dễ sợ. Okay, so what about let's say use the gender, dùng cái phải nam phải nữ đi. The men rely more on logic, right? Bên nam người ta lo về cái lý luận. The women, the ladies are more keen on your instinct, aren't you? Intuition. Bên ông bà thì người ta biết cái linh tính nhiều hơn, cái linh tính nhiều hơn. Therefore the women are much more aware
Vì vậy bên phía người đàn bà, bên phụ nữ người ta có cái hiểu biết là rộng hơn nhiều. Okay? Because unlike if you dwell on only your senses, then you are shutting out. If you use your mind and say, okay, if I don't see it, I'm shutting those things out, then you're shutting out your own instinct. You're missing out on a lot of information. Okay? Vậy nếu mà không dùng linh tính thì mất những cái hiểu biết của mình. Okay? So to know and yet to know. Not know and yet know. What does it translate into action? Nếu như biết mà không biết mà biết nghĩa là gì? Meaning that even though consciously you are not aware of it. Có nghĩa là mặc dù cái trí mình, cái óc mình không biết, and yet you take the proper action. Mặc dù mình biết nhiều, mình chọn đúng được. You buy that? No, you don't. You're too logical. See, your sister is much more. Questions? So you have to learn. You have to learn to develop this instinct and learn to trust it. Because at times you can, at times you cannot. Bởi vậy mình phải tập cái về mình bằng cách mình tập ngày mình hiểu dùng cái linh tính mình. Lúc mình nhìn được, lúc mình tin là nó bậy, ở lúc nó bậy nhiều chỗ. So it's your skill set. Okay? On your way to unfolding your wisdom, cái linh tính là ngày càng your instinct becomes stronger and stronger. I can assure you that. Càng ngày cái linh tính càng mạnh, cái trình độ càng cao, linh tính càng mạnh. Too far-fetched? Have I lost anyone? Ai buồn ngủ chưa? So far so good? Yes, question. Okay, here we go. If you depend on the magical thought coming to mind as being the intuitive thought to follow, then isn't there a time in between acting the way I act and acting where you depend on your intuitive thoughts, where you've got to see if it's a good idea and even do some confused thinking to see if you would go ahead and do it? It's a skill. In your case, for example, remember once you like you say a couple of years ago, you lost something in the grass, and you say, where is it? That kind of thing. Yes. That experience. Yeah. That is your instinct at work. That is your Buddha nature at work right there. Of all that patch of grass, you know exactly what to do. Yes, and that worked very well. That is called prajna. It's not quite prajna yet, but that is the beginning of prajna. Như ông này, ông hỏi cho tôi nói tôi cho ví dụ, tại ông thắc mắc cái chuyện ông chuyên môn dùng trí, người ta dùng trí, dùng lý luận. Còn nếu như dựa vào cái linh tính sao? Tôi nói cái linh tính ông giống như cách đây ông kể chuyện là ông dẫn chó đi xong rớt một cái đồ trong cái cỏ xanh ông rớt rồi, xong ngồi suy nghĩ cái đồ này quan trọng mất không được, về vợ nhéo tai chết. Thành ra ông ngồi cố gắng kiếm ra thôi bây giờ dùng cái công phu thiền định coi thử ra sao. Thì ông ngồi nhập định một cái ông quay nhìn thấy đúng ngay chỗ. Cái đó là linh tính, cái đó là bước đầu của những cái chiếu về bát nhã. So, thì mặc dù nếu như nói lúc đó mà ông ngồi lý tôi phải suy nghĩ tôi phải chặt ra 4 chia ra 2, xong rồi chia ra 2 nữa chia ra từ theo cái lý luận mà làm thì cái đó là dựa trong cái hiểu biết của mình. Còn cái này không cần hiểu biết, không biết cái nguồn như quay như thế đúng. So
logically, the logical scientific person might say, let me divide this patch of grass in two, okay? Let me call my wife and let her take care of the other half. I take care of this half, and then I call my son, I take care of one half, and so on. Okay, that's a logical approach, okay? And yet, your approach is that you don't know what it is, right? You don't depend on your mental, your conscious mind to know exactly what it is. You simply go back, withdrew into yourself, rely on something else. Actually, it was, tell me if this is right or wrong, but I closed my eyes and put my hands together and went into sort of a state of samadhi and stood there until it said go left or go right. Yeah, that's right. Yeah. Tôi không kể đó là tôi mới giảng. I just explain it in Vietnamese before you explain. Okay, but that's the process. It turned me and turned me and yes, turned me, yes. and that's what when I heard it. Sometimes I ignored it because I didn't want you to get too attached to it, because I know you as soon as you know about it, that's what I'm going to do the rest of my life. I've only done it a couple of times. Okay, nhập định một cái kia thẳng trái tới thì tôi nói cách đấy ông Kim ông kể cái đó nha, cách đây 1 năm 2 năm, because you didn't explain that a couple of years ago, right? But I know exactly what it is, but I didn't want to tell you what it is because exactly that's a process. I was pretty sure that's what it was. Ông biết nhập định một cái là ông biết là phải đi thẳng xong trái đi nhất là tới. That's not know your mental, your conscious mind does not know what it is, and yet you know exactly what to do. Mình cái tí mình không biết cái điều mình biết những cái tác động gì để mới tới mình giải quyết vấn đề. Okay, that's called not know yet know. If we cultivate long enough, are we then getting to the point where we will be in a state of samadhi all the time and therefore yes, operate that way? Yes. Constantly, that'll be who we are. Exactly. Hỏi là nếu như mình tu lâu đó từ đầu lúc nào mình cũng ở trong định thì mình có thể cảnh giới bây giờ mình biết hết đó. Thì tôi là đúng. But that takes a while. Mình phải cần tu lâu thì. Yes, it does. Good point. Good point today. First time. Okay. Any other questions? Once, let's say that you attain certain level, somebody let it transfer to the next karma, or you have to at the next karma you have to redo. Hỏi là nếu mình đạt được trình độ là thì kiếp sau sao, right? That's next life, right? Not next karma, next life. Next life, right? Next karma is that you're going to continue next karma. Now, you have to wait. The advantage of cultivation when you reach a certain level, that's why I stress in your progress right now, is because once you reach a certain level, the next time around, next future lifetime, it's much easier for you to get there. Tôi chú trọng cái chuyện tiến bộ, tại vì một khi mình đạt được cái trình độ nào đó rồi, những cái kiếp sau mình tự động đạt là trình độ nó một cách dễ dàng. Okay? Know all dharmas and be a part of all marks. Tri nhất thiết pháp, ly nhất thiết tướng. That is wisdom. That is, even though you know what the lotto number is going to be this weekend, you know dharmas. Bây giờ mình biết là cái cuối tuần này cái số độc đắc là số gì. Be a part of all marks. Nhưng đều ly nhất thiết tướng. That means that even though you know that you have that knowledge, you do not have to take advantage of that knowledge. Because if you feel anywhere in your mind that says,
I need to take advantage of that. Might as well take advantage of it. You have to still have a mark. Okay. Tại một khi mình biết cái số độc đắc rồi mình phải nghĩ cái lý trí mình nó nói mình phải lợi dụng cái đó, phải dùng cái đó gì thì cái đó là một cái tướng, kẹp chấp tướng. You are attached to that very knowledge right there that you need to act on. Okay? That's the beginning of stupidity. Yeah? Nếu mình chấp cái tướng này nó bắt đầu của cái sự ngu si. Okay, any other questions? Okay. So, in summary, knowing all dharma is in that and not yet not be attached, can empty self and dharma through attachment, certify introduction, and the Sutra. And this is a sales pitch. Cái này là bán nước bọt này. Bác nhã gì? Là mình biết hết pháp thì mình bị chấp trước gì hết. Mình có thể không hết tất cả cái ngã và những cái pháp. Hai cái loại chấp trước không thủ không bắt đầu chứng được vào cái không và chân như và đạt niết bàn. So, any questions? This is a sales pitch. Don't mind me. You can say, I need to sell you on Nirvana so that I can tell my boss that I did my job today. Yeah. What does it mean with two attachments? Thank you for asking. Okay, so can empty self and dharmas. So far so good, có thể không được vượt cái ngã vượt những pháp. Can you have a problem with that? Can you empty yourself? No, you can't. So never mind by emptying the dharmas. Okay, mình có thể không được cái ngã chưa thì thôi nói không cái pháp làm gì. Okay, so let's skip it for now. Just know for now that there's something called you need to empty yourself, you empty the dharmas. Okay, chỉ cần nhớ bây giờ chưa tới cảnh giới của mình, chỉ nhớ là đại khái muốn tới cái phía đó mình phải đạt được cái không của cái ngã, được không của cái pháp. Okay, so far so good. And then you get rid of the two attachments. Mình bỏ hai cái chấp trước của cái không và chấp trước của cái hữu. Okay. The attachments of emptiness and attachments of existence. Okay, hai chấp trước của cái không, cái hữu. What does it mean? This is how the world works, guys. Đây là cái thế giới mình như vậy. What is attachment to existence? That is cái chấp trước vào cái hữu thì là mình chấp trước vào. What is the attachment to existence? It's like Amy attaching to her fiancé. Is he here today? No one is there in our meeting, our assembly. Okay, feel free to shoot back at me. I see new faces. I make fun. Tôi gặp ai mặc new faces. That's how I gotta have a little bit of fun during the day for me. Tôi gặp người mới tôi chọc chặt chơi. Tại mình phải vui chơi. So that's the attachment to existence right there, right? Because here's the world to me. Not true? Right? Tại vì khi mình chấp vào cái hữu của mình không có gì quan trọng, mình cái đó nó có quan trọng mình phải bỏ mình. Okay, what's another example of attachment to existence? Living. Absolutely. Cái ví dụ khác của chấp của cái hữu gì là chấp vào cái cuộc đời mình. What is another attachment? Much closer to home now. Yeah. Your body. Your body. Cái chấp vào cái thân. No one has that problem?
Huh? Only one force. You see how that's the attachment to existence right there. You can deny it, you can disagree with me. I'm saying you can disagree until you're blue in the face, but you're so attached to your body. That's existence right there. Okay. Có nhiều người có thể không đồng ý với tôi, nhưng mà tôi quý vị không đồng ý tôi nó quan trọng không quan trọng. Thì thực ra vẫn là quý vị vẫn bị chấp vào cái thân của mình. Right? But there's a way for us to undo that. Sẽ có các phương pháp để gỡ cái đó. Alright, so that's an example of existence. What about emptiness? Đó là ví dụ, một vài ví dụ về cái hữu. Còn cái không cái gì? Okay, backtracking. Đi lui lại đi. The existence here is an attachment that all non-Buddhist religions have. Agree? Tại vì cái hữu là cái mà những cái tôn giáo mà không phải đạo Phật, ngoài đạo Phật ấy, đều bị chặt, đều kẹt vào đó. Okay, so far, all non-Buddhist religions are stuck in the existence, including philosophers, by the way. Agree? That's blind. This is your body. Without it, you don't exist. Tại vì nếu mình có cái thân này, mình đâu có tồn tại đâu. Right? But if you practice the Hinayana Dharma, nhưng đều nếu quý vị tu cái phương pháp bên nguyên thủy sẽ đạt vào một cái cảnh giới không. You first reach something called you empty yourself. You no longer see a body. Cái vị tu phương pháp bên nguyên thủy, cái vị sẽ đạt vào cái cảnh giới đầu tiên, cái vị đạt được là cảnh giới không thấy còn cái thân, không còn thấy cái ngã. Okay, that's a very coarse level of something called emptiness. It's not true emptiness yet. It is emptiness, but it is not true emptiness. Thế thì tới trình độ mới thể thấy được cái ngã không rồi, nó chưa phải là chân không, cái đó mới bắt đầu của cái không. That's why arhats are completely so stupid, because it's not right. And this is no offense to anyone. I'm only telling you this that I plan to teach you not to stop in the future, because in the future, when you reach the state of emptying yourself, you say, "Oh, this is great! This is the best thing in the world." Then there's a seed inside of you says, that monk back then, he says, "If you stop, you'll be stupid." That's all I'm doing. I'm not criticizing anyone. You guys trust me. I'm not criticizing. I'm not being critical. You ask me in English or tôi nói tôi không có chỉ trích ai hết, tôi không chỉ trích nguyên thủy rồi này, thì chị nói là tại vì nếu mình tu tới trình độ mình thấy được, mình tới cảnh giới mình thấy được cái ngã mình không, cái ngã mình không rồi, mình thấy cái cảnh giới nó hay vậy sao đấy, tôi thích nó hiền gì vậy sao, mình sướng, mình thích dễ sợ. Cái lúc đó thấy bỗng nhiên trong cái tâm trí mình nhớ là cái ông tập đoàn đó cách đây trong quá khứ ông nói nếu mày mà tới đó ngừng lại mày là ngu, là cái gì sợ người, chứ không phải tôi chỉ trích ai hết. Okay, it's about planting seeds, folks. You have to make sure you plant the right seeds. Phải nhớ là mình tu là mình phải trồng cái đúng cái nhân, và lúc mà tới đó cái nhân nó phải phát ra mình không bị kẹt được. Because if you have the right seeds at the right time, you will not stagnate. You stagnate because you have the wrong seeds maturing at that time. Okay? Any problems? Okay.
Now, let me clarify it for you. Ví dụ như lý rõ là if you cultivate, những cái vị tu when you enter samadhi, you reach the form realm. I'm jumping a little bit ahead of myself right now because I need to explain it this way because I'm not sure that I will ever see you again next week. For me, it's a weekly thing. Okay, so I need to make sure I get it in before you get so fed up and so turned off by me. This guy, that's it. Enough is enough. Okay. Tôi nghĩ tôi giảng là tôi nhìn quý vị coi như là cái cơ hội cuối cùng mình gặp nhau. Thành phải giảng hết tất cả, cố sức để giảng hết tất cả để lần sau không gặp nữa. Vẫn còn nhớ, vẫn còn hiểu, biết cái đường đi. Still know what to do with your life. Which way to go? When you cultivate, when you reach, when you cultivate and samadhi, you reach something called a formless realm. Okay? For example, Danny is still in the form realm. You're not in the formless realm yet. When you reach the formless realm, that's when you are no longer attached to forms. Chẳng như ông trẻ đó, ông chưa đạt vào cảnh giới mới có tứ thiền mà chưa vào cái cảnh giới vô sắc giới. Rồi vào vô sắc giới rồi mới không bị chấp trước vào cái những sắc, những giới, những thể. Okay, you reach that level of understanding. Okay, and beyond that, tới cảnh giới đó rồi, thêm đó nữa. You see, what happens is that when you reach that state, it is so blissful. Khi mình tới cảnh giới đó rồi mình làm cái sướng như sao? Nếu cái sư cô nghĩ gì, sư cô sướng rồi, sướng gì đâu, em ơi, sư cô ơi. So I'm making fun of her, and I said, she loves the bliss because, she would give up temples and so on so that she can experience the bliss because it is that good, Jimmy. Really, I mean, you look at her, you can't say she's stupid. Bởi tôi mới nói tôi chọc nó người mới tới thì tại vì thực sự nó sướng với sợ bởi vì mình mới thích chứ mình mới làm chứ. So what happens is that bliss that she's been experiencing is that it's so nice that she doesn't want temple. She'd rather cultivate and experience the bliss because it's so much better than whatever the other pleasures. Okay, that's her step. But that's nothing yet. I'm telling her that, you see, here I'm planting seeds in her mind so that she doesn't get stuck. Tôi đang trồng nhân về cô đừng có bị kẹt. Tại vì nó còn có sướng hơn. It's so much more, so much better. Okay? So anyway, when you reach beyond the formless realm, khi quý vị qua cái trình độ cao nữa thì quý vị vào cái cảnh giới để có thể được empty. Bắt đầu làm không cái ngã. So you can reach a state where you can empty yourself. That state is so blissful. Cái cảnh giới đó nó sướng không thể tưởng được. Okay. Không dễ bị kẹt hơn nữa. The higher you rise, the easier it is to stagnate. You don't understand it. You don't know how critical it is. Bởi vậy khi mình tu, quý vị em hiểu cái quan trọng trong nữ nhân đó không? You think I've been very casual about it, and what I'm doing to you is I'm planting the seeds in you that right now you may not understand, but in the future you have all these seeds. So when you reach that state, okay, the chances of you stagnating, even when you become an arhat, are minimized. That's why you need to plant the seeds right now. Don't wait until then. If you wait until then, it's too late because it is so wonderful. Bởi vì tôi nói quý vị nói tôi đùa giỡn với quý vị. Thực ra tu phải quan trọng chú trọng cái trồng cái nhân đúng, trồng nhân đúng. Bây giờ lúc mình tới thế cái cảnh giới mình không đỡ gì kẹt. Cái đùa bây giờ quý vị thiệt là chuyện rất quan trọng. This is critical important. That's why when you cultivate, you need to have the proper perspective. Khi mình tu,
mình phải có cái quan điểm phải cho đúng. Nếu mình chỉ nghĩ đó, tôi phải lo tới bây giờ tôi thì này, ông kia nói sách vở nói là mình tới chứ cảnh giới nó hay dễ sợ, mình tới đó là quá sức rồi. Nếu như vậy thôi mình trồng nhân cái đó tới rồi mình sẽ kẹt. So what happened is that you know you were there already, and then you say according to what I've been preaching, according to the teaching, if I can reach that 2 more steps ahead of me, then it's probably more blessing I can ever have, I can ever afford. Okay, the head fruit của mình tới rồi nữa thôi thì tự động mình. So what happened? You only plant the seeds to get so far, and you're going to start again. That's why it's important to have proper perspective. Agree? Quan niệm cho đúng, tu được. Okay. So what happens is that when you reach the arhats, you can empty yourself. It is so wonderful, and then it is so addictive that you will stagnate. So if you continue, you know that you should not stop. Okay, it gets even better. Cái vị khi mà tới cảnh giới A-la-hán rồi, hiền diệu nó thích thú quá. Nếu không có được cái nhân đó thì ngừng lại. Nếu không ngừng thì cảnh giới nó còn hay hơn nữa. So I'm planting the seeds of greed in all of you. Okay, I want more. Trong nhân cái gì tham thì tham chừng nào đừng ngừng, chừng nào tới Phật mới ngừng. Don't stop until you reach Buddhahood. Okay, that's my summary. That's my sales pitch today. Don't stop until you reach Buddhahood. Don't ever let anyone tell you otherwise. Ai nói ngược lại là đừng tin người ta. Okay, questions? That's wisdom. See, I mean, we're talking about wisdom, right? That's wisdom I'm teaching you. Mình nói giảng về huệ mà. Cái huệ cái gì? Cái giảng như ngày nay đó, đừng có ngừng lại, tiếp tục. Có một tí. Keep going. Do not stop. I know you have a lot of questions, lots of disagreements, lots of skepticism. Now is the time to bring them up. You don't get answered. Có những cái thắc mắc, có những cái hoài nghi, hỏi bây giờ không hỏi thì không trả lời. Ráng chịu. No question. Yes. Is the formless realm a state of mind or a physical existence in the universe? Cái câu hỏi là cái sắc giới là chỉ là một cái trạng thái của tâm thôi hay là nó thực thể đó, nó thực thể. What do you think? I'm 62 right now, right? Let me give you a glimpse. If I go to 71, okay. I go to heaven. For example, the 83 on, slide 83 on, I describe those heavens up there. Okay, so 83, and I go to the form realm. See, does it answer your question? See, it's going to be answered in 93 and so on. So you have to come back. Hỏi thì tôi nói là bạn chị bây giờ 16 năm mấy thì tới 93 sẽ phải trả lời. But I can give you a glimpse, it's sort of like a appetizer. Is that okay? Nhưng mà tôi chắc là cái nhiều người không muốn đợi lâu quá, thì chắc là cho ăn trước một tí ha. What is it? I will tell you. It's a good question. Câu hỏi là tốt. Để tôi nói trước, để quý vị biết. But biết xong rồi chắc không cần trở lại. Once you know, you don't need even to come back following me because the perspective. The form realm and the desire realm is where we are right now. Cái dục giới của mình where we are right now. Okay? In Buddhism there are 3 realms. Ba cái giới.
thì cái dục giới, the desire realm, that's where we live right now. Okay? It consists of the earth and then some heavens on top of it. You have to come back for me to tell you more about the heavens in the outer realm. When you enter samadhi, một khi mình nhập cái sơ thiền, enters first dhyana, okay? The very first time, that's when you break over, you reach over to the form realm. So far, so good? We are already in the Wait, I'm getting there. I'm only giving you a GPS positioning. Just hang on. Yeah. I'm only giving you a global, like a bird's eye view of where you are, where we are. Tôi đang nói là sơ sơ thôi, là bây giờ cái dục giới mình là bắt đầu thôi. Okay? Khi mình nhập sơ thiền một cái mình vượt qua cái sắc giới này. Okay? And you continue to cultivate for 1 through 4, mình tiếp tục tu tới 1 through 4, cái điểm định dạng như like Danny right now is at the top of the form right. Vậy ông Danny tới cái định thứ 4 rồi, tức là ngay cái đỉnh của cái sắc giới này. And you cultivate, you jump from sắc giới, tiếp tục tu thì từ sắc giới vượt qua vô sắc giới. Okay, so far so good. English, please. Thank you, Flavia. So when you cultivate, so what happens is that so what happens is from 1 to 4 you're in the form realm, right? And for Danny to make it to the next realm, to the formless realm, he has to go continue to cultivate and reach and leap to the formless realm to go to 5th. So far so good. But this is still underneath the desire realm. No, that's beyond, that's above it. Okay. That's a different realm already. Desire realm is desire realm. As soon as you enter samadhi, first dhyana, enter samadhi, then you break through to the form realm. So far so good. Cái dục giới như này, sơ thiền đã là vào sắc giới ngay lập tức. Mình có cái sự giải thoát. I will explain that more when you come back for more details. Okay, but I'm only giving you a global GPS overview of the thing here. Okay, positioning here. When you say you break through, you mean the awareness, your awareness breaks through to the say from desire realm to the form realm. Good question. Câu hỏi là nếu như mình thăng qua là cái gì đó thăng? Your self nature, your linh sinh can reach it. So that could your conscious mind. Một khi dùng cái linh tính, see now, when your instinct can leap and break through to the next realm, and you use it in this realm, guess what happens? You can see so much clearer than your own conscious mind. Tôi nói ví dụ hồi nãy cái ví dụ nó dùng cái định để nó nhập định để nó kiếm đồ đó, thì cái linh tính cái nhập định cái nó vượt qua một cái giới khác thì nhìn lại cái giới mình nó thấy rõ hơn. That's why the advantage of samadhi, okay, enables your self nature, your instinct, your magical nature to be at that speed of a different realm, and you use it in a lower realm. This is physical, folks. Thấy hay vậy sao? See, this is why cultivation is so wonderful. Bởi vì tôi mới dụ cái gì tu được như vậy đó. Tại vì một khi mình đạt một cái thiền định một cái rồi ấy, là cái linh tính mình đó, là linh tính nó đang của cái thế giới khác và đem về dùng cái thế giới của mình thấp hơn, thành linh tính thấy rõ hơn. That's why you become a superior person in this world. Bởi vì khi mình dùng những khả năng đó trong thế giới của thế giới khác, mà đem áp dụng trong thế giới của mình, không phải mình là người tài ba xuất chúng. Right? So far so good. Does that answer your question, Jenny?
That's your Buddha nature. That instinct that you are sharpening. See? So what have you been doing all your life? Have you been cultivating? See Amy now, Amy's laughing. Have you been cultivating and sharpening all those skills? And yet you live in this world. What kind of person are you in this world? You are the king, the queens, and the earth, and the shakers and movers of the world. Tại vì một khi mình tu, mình có những khả năng đó, mình sống trên thế gian này, mình là người phi tương. Right? Okay, so far so good? Okay, sales pitch? Any problems? Keep going? Okay, now physically this is what happens. I'm only described to you two realms, right? Tôi mới giảng điểm có hai giới thôi, hai cái thế giới thôi. Cái dục giới và sắc giới. So far so good? I only stop at 4. So far so good. Tôi mới ngừng lại, mới tứ định thôi, tứ thiền thôi. Có ai có vấn đề gì không? Okay, now this is what happens. I need to explain it in the later slides, but basically what happened is that these two realms, the desire realm and the form realm, are actually in physical space. Cái dục giới, cái sắc giới là còn trong cái không trung. The space as you know it is right there, in that space. Okay? Cái không trung đó là trong mình thấy được đó là hai cái giới. What happened is that, and this is keep it between us. Okay, this is our secret now, guys. Cái này là mình bí mật với nhau ha. What happened is that all the gods and goddesses of those two realms, they live suspended in space. And những cái tên, những người tiên đó trong hai cái giới, dục giới với cái sắc giới đó, họ sống trong không trung. Think about it, Thomas. Right now, you need an airplane to fly. Hả? Bây giờ thế giới mình muốn bay, mình phải làm như vậy. These cultivators, they flow in space. And live as if they're up there in the clouds, in space. Fascinating? And you think that Dungeons and Dragons is the best thing in the world? They ain't seen nothing yet. But they are still in the formless room. It is still in space. It's still physical. Still physical. Does it answer your question? But your consciousness, your Buddha nature can reach even beyond that. Isn't that fascinating? But my conscious mind does not know it. Is that Lucky you. cheating? Aren't you lucky? Because that's you have the best of both worlds. What you need to use, you use conscious mind. You don't need to use a higher level of consciousness. You have the choice. You have that ability. They can't yet. But they will. Fascinating. See, you guys go to school, and I want to make fun of academia a little bit here, and you get a bachelor's and master's and PhD thinking, and you know everything. And it give you more options. What I'm saying is, you're going to have more options you can ever imagine, your conscious mind can ever imagine. Chọc tại vì có người đang học trong đại học thì học ra bằng để có nhiều cái cái chọn đường nhiều hơn thứ hai. Thì thiệt ra tu mình chọn mình còn rộng hơn tại vì con chọn được có những cái lựa chọn mà mình không một cái óc mình không thấy được, mình không nghĩ ra được.
See how rich life is, huh, Flavia? Can I be. wish I could know more about that. How rich life can be if you have more full use of it. Huh? That's fascinating to me. That's probably the best news in my life. If I knew about it back then, I'd be cultivating already. I wouldn't have waited until like I'm too old and too weak and too tired. I need the Dharma to tap into it real fast like this. Yes. So some of the people, when they are born, they are conscious. They might be at different level. So, if you're lucky or something, when you're born. Like that lady, for example, she has no training, but her blessings are such that in a prior life she reached at least first dhyana already. Right? For right now, it doesn't take much for her to reach first dhyana again. Câu hỏi, the question is getting better and better. You're making it fun for me to speak Dharma. Cái này nó hỏi là vui. Nó hỏi khá nhiều tôi giảng nó thích, còn nó hỏi dốt tôi giảng. The stupid question, it's boring. Anyway, I should not be using stupid, right? The Cupid questions. Okay, the Cupid questions are boring. Okay. Yeah. What was the question again? You already answered it. But let me translate the Vietnamese one. See, that's my problem. When somebody born, they are not born. Là một khi mà mình đạt tới cảnh giới đó rồi, okay, thì chào như tôi ví dụ cái cô đó, cô mới tới đó, cô đó là sơ thiên đúng không? Mà cô sơ thiên là sao cô được sơ thiên? Cô được sơ thiên tại vì kiếp trước của tôi đã ít nhất là đạt quốc sơ thiên luôn. Thành kiếp này một khi mà cái duyên tới một cái nhập vào sơ thiên rất dễ dàng dễ sợ. Is that it? Right? Oh, okay. I forget. English, please. I did explain in English already. I just translated that into Vietnamese. At least I thought I translated. But I forgot what I just said in English. I think mine is like the computer people for bubble memory. As soon as I explain it, I don't remember a thing. Okay? Any questions? So can you go to the next layer, the formless? Yeah. What happens is that whatever attainment you have is like with your database. Một khi mình tu tới trình độ rồi là mình tự động mình sinh ở đâu nó đi theo mình. It's like your personal jacket, giống như trong cái hãng ta có một cái những cái đề tài của mình, biết mình đạt cái học tới đâu đạt tới đâu đó, bất cứ là gì có sẵn đó. So what happens is that in a future lifetime, it's there with you forever. So that is the formless. Whatever attainment you have is with you until you become a Buddha. Okay? This is important. That question is important. Tôi nói là cái coi trọng cái câu hỏi này ở cái chỗ là một khi mà tu tới đạt một trình độ nào đó rồi là trong tương lai nó bây giờ nó có tới nó có với mình chứ khi mình thành Phật không bao giờ nó vẫn còn ở đó, không mất đâu hết. Okay? Yes. See, people get so interested now. Yes. Question about the attainment and where you are born. So say you reach, say, fourth form realm. Yeah, form realm. That means after you die, you can be born in that realm, right? Or because your self nature reach. You can reach that realm. Yes, you can be born into that realm. So the higher you go, that means the more choices you have. Yes, you have much broader selection. Precisely. Okay. So for people who has high attainment, they still want to born as a human into the. Mm-hmm. Why?
Why is that? Karma. Câu hỏi, that's a good question. Have a chance to cultivate. Thank you. See, that's Jimmy right there. I finally got a lot of great questions, but then I have a good answer. That's the first time today. Câu hỏi từ ngày hỏi vừa hay mà đầu tiên có cái trả lời hay. Câu hỏi là what was the question again? You guys are translating. I'm getting confused. What was the question again? Một khi mình đạt tới trình độ mình đạt tới cái tứ thiền một cái là khi mình chết mình sinh từ tứ thiền trở xuống. Đấy, mình được rộng càng ngày càng tu càng cao thì mình càng cái cuộc đời sau mình sinh vào cái cõi càng ngày nó càng rộng hơn. Okay. Thì người ta hỏi là tại sao mình sinh làm người làm gì thì Jimmy trả lời là sinh người để mình tu. Why is that? Tại sao vậy? Why is that? Why? I think I read somewhere that the human body is most suitable for studying Dharma. It's reality. Look around you. Do you see Warren Buffett here today? Do you see Bill Gates here today? Melinda Gates here today? Chứ thế nhìn coi những người mà trọc phú có ở đây tu không? That's a glimpse for you to see why you don't want to go to the heavens. Cái đó là cái lý do mình thấy cho mình biết là tại sao mình muốn đi đến trời. Because if I were Warren Buffett, tại vì nếu tôi là ông tỷ phú đó, I'd probably have at least a harem, 20 auto dealerships. You see, I'd be too busy enjoying myself instead of cultivating because I can afford it. Right now, I cultivate because I can't afford any of those. Thành ra tôi nói nếu người ta giàu quá thì bỏ cái giờ ta phải lo gì đó cho vợ cho con đi hưởng thụ với tội gì đi tu lắm. Mình tu tại mình nghèo mình đâu hưởng thụ, không có tiền đâu mà hưởng thụ. So the reason why we poor because even if we want to, we can't afford it. And what is that called, Jimmy? You don't know that yet. You see, this is to show you that they know more than you. It's called blessing, Jimmy. Đó gọi là gì? Phải hết. Blessings manifests itself in the form of the ability to cultivate and progress. Phước để cho mình có đủ cái phước nó hiện ra một cách mình hoàn cảnh mình tu, nó gọi là cái phước. Okay. I have another question here. Yes, I have two more. Yes. If your blessings run out, do you quit cultivating, or would you continue to try to cultivate? How does the blessing? Okay. Câu hỏi là nếu như mà phước thì hết làm cái gì? That's such a good question. Surprise. Câu hỏi đó. So if your blessings run out, what happens? Let me give you an analogy. Cái phước hết là làm gì? Hàng như vậy này. Okay. When you get a check from your client, một khi mà khách hàng trả tiền, you take the check and you bring it to your bank, right? Put a deposit in your bank. Mình check đó thì ngân hàng, mình gửi cho ngân hàng, right? What do you bank? Citibank? Yeah. Western Mutual. Western Mutual. Same. They go under.
Yeah, they've been under. They went under. Okay, so once you made a deposit in Washington Mutual, can you go to Bank of America to make a withdrawal? Of course not. You can't go to BofA and withdraw money from BofA. You have to go to your own bank to withdraw your own money, right? Basically, that's what it has become originally, right? Eventually, if you keep on making withdrawals, you run out of money. You can't make withdrawals anymore, right? That's when you start cultivating, right? If you want to continue, what do? Make more deposits. Keep making more deposits. Somehow. That's all. Okay. And this is why the first paramita is what? Giving. Right? Because if we plan, as she said, if you say, I only want to cultivate, I love the dhyana bliss, I love the understanding I got, the wisdom that's unfolding in me, I enjoy it so much, it gives meaning to my life. Okay? You keep on making withdrawals. That's what's going to happen. You run out, and guess what? You go to the fork. This is where you go. Where you want to go keep on ascending, but you can't because you run out of fuel. Thành bởi vì cái pháp đầu tiên của bên đại thừa mình là pháp gì? Khi Phật Bồ Tát đã dạy những pháp bố thí, và nếu không bố thí phước mình hết một cái thì mình không thể nào tiếp tục tu được. Thành cứ tưởng là mình mặc áo phải xa nữa, nhưng mình cần lo tu thôi, lo bố thí chết luôn. So I'm telling them that even as monks and nuns, we have to give like hell. We have to. What do you think I'm doing? Thank you. Nhưng tôi nói chả như tôi làm, tôi cũng bố thí với bạn. Yeah. Why is that? Why am I doing this? Why am I doing this, folks? Am I stupid? Do I look stupid? Don't answer that. Cupid. Yeah. Do I look cupid? Because you see, just like you. Tại sao tôi làm này? Tại vì just like you, I work like hell to make blessings run out. Tại vì giống như quý vị, tôi sợ hết phước hết một cái là hoàn toàn. Thế cứ giờ còn đầy. So I need to replenish, right? Mình phải bổ túc phước mình chứ, right? But there's something real common sense. Cái giản dị, rất giản dị. I go through life making sure I don't owe anyone anything. What does it mean? I'm a net creditor. I become a bank. Thành ra cái cách tôi hoạt động sao là tôi lúc mà tôi cố gắng trong cuộc đời tôi không nợ ai, tôi mình thành như vậy, người ta nợ mình. You see, and that's how you make sure that your blessings don't run out. So far so good, nhưng mà phước mình không hết, đúng không? Because if you take out more than you put in, sooner or later it's gonna run out, right? Nếu mình cứ rút tiền hoài, trước sau ngân hàng cũng hết rồi, và băng hết tiền rồi. Okay? Yes. They're making withdrawals. Huh? They're making withdrawals. But is there a way for us to help them? Yes. Now người ta hỏi là nếu người ta không tu thì sao? The cultivation is not the only way to make deposits.
đâu phải tu là một cách phương pháp duy nhất để mà tu bộ phước nữa đâu. There's many more. Come back in the future, I tell you more ways. Okay, you don't have to cultivate. You don't have to be a monk. Okay. Mình đâu phải cần tu với bộ phước bộ túc được cái phước mình đâu, mà đâu phải cần xuất gia với bộ túc mình đâu. Because if that's the case, I'd be so disappointed with my Nếu như mình phải tu, mình phải xuất gia mình mới tu được thì tôi nghĩ như vậy cái đại thừa nó còn nghèo nàn mà. So, oops, hard speech. Okay. Any questions? Yes. Yes, sir. Yes. If you don't cultivate, The cultivation is like the fastest way to accrue blessings. I need to qualify that for you. Okay, it's not the only way, but it's one of the best ways to accrue blessings. Tôi nói là tu phải là cái phương pháp duy nhất để mà tích tụ phước, mà như đều đó là cái phương pháp mà lẹ nhất để tích tụ phước. Because let's face it, cultivation is about accruing blessings. Tại vì tu tức là tích tụ phước. So you come here Saturdays for a couple hours, right? Thứ bảy quý vị tới đây có một bữa ngày. So you cultivate for X hours. Quý vị tu được chừng đó. Tụi tôi tu, we do full time. Okay? Tụi tôi tu suốt ngày, suốt tuần. Okay? There's a catch though. Okay? Sooner or later you run into someone you're gonna owe to. Okay? Trước sau mình phải nợ. So who do I owe to? There's no way for you to keep on. There's always someone you're gonna owe somebody something. Okay? Sống là phải nợ ai, đúng không? You have to owe somebody something. Okay? You cannot be a net creditor forever. Because it doesn't work like that. Right? Trước sau mình phải nợ, có người nợ. Who do you owe to? I don't know about you. I know who I owe to. Tôi biết ai, cái gì sai rồi, tôi biết người tôi nợ, chủ nợ tôi là ai. Would you like to guess, huh? Teacher. That guy. So he gave me more than I gave him back. I can't help it. Tại ông thầy tôi là người cho tôi nhiều hơn là người lấy từ tôi. So what do you do? Mình làm gì bây giờ? Just like the United States, giống như nước Mỹ. You know you owe China money. Mình biết mình nợ tiền Trung Cộng. Mình chỉ tối ngày mình chỉ cầu Chúa, cầu Phật để cho Trung Cộng đừng có đòi tiền mình thôi. Yeah. No matter what you do. So what do we do? You Americans do? We smart Americans pray to God and pray to the Buddha and to Mohammed that Red China does not call on our debts. Not yet. I pray he doesn't call my debt. He doesn't need to call my debt. Okay. Any questions? Yes. So I'm trying to go back to the formless. So you say that the first two are physically, and then what happens to the formless when you go to the next? No more form. It's no more physical thing. It's only you go crazy. So here. So that's when the lay people like Jimmy and that gentleman there says, "Oh, you guys are crazy. It's all in your mind." It is so true. Then you live in your own world. You go crazy.
No, actually, it's a different realm of existence where actually it's no longer confined to physical space. Okay? This is where the scientists, no matter how hard they try, they cannot reach to that level. They cannot penetrate, understand the eternal wiring. You see that well? You see, the physical constraints of scientists, they are stuck. They go to a dead end. They cannot break through with their methodology. That's why I consider them inferior approach. Bởi vì khi tới vào vô sắc giới nó bị kẹt vào cái sắc này. Thành ra tôi nói những người khoa học gia tôi bị kẹt vào cái kẹt, dùng vào chọn cái đường kẹt. They choose a dead end. That's what I said earlier about perspective. You have to have a proper perspective. Because if you say, if science is the only way for me to go right now, what are you doing? You planting the seeds for you to be eventually stuck. Bởi vì khoa học gia mà khi mà chọn, tôi chỉ chọn khoa học gia thôi đó, mà họ chọn vào cái đường mà trồng cái nhân sau họ sẽ bị kẹt. What stuff are we talking about? Kẹt chỗ nào? The physical body right there. Don't have to go too far. It's stuck with the body. Kẹt là cái thân. Đó tầm nhìn đâu xa. Đấy. Cái thân bị kẹt. Too controversial? It's not nonsensical. It's alright. Words meaningless. Okay, any questions? Nothing else? Can I ask a question about suchness? Yes. I keep seeing that word turning up, and I really haven't quite understood what it meant. And here it looks like it means everything, or nirvana, or Buddhism, or what does it mean? Hỏi là chân như là gì? Okay, I know someone has the answer already. Có ai biết trả lời ông dùng? Answer him for me. Come on, somebody must know. What is it? True suchness is from Chinese for chân如. True suchness là chân như. Which is what? The emptiness, everything? Everything. Yeah. Okay. Including the things you don't know about. It's catch-all. True suchness is But that's what in the corners of your mind. It must be to say, "Oh, there's so much for me that I don't know about, even more than you even can ever imagine that you don't know about." That's true suchness. Oh, the rest. Okay. Like right now, the worldly people, they sit there and say, "Oh, they worry about mortgage payments, about jobs, about cars and dogs and cats." Okay, the things they see. They say, "Oh, but I need to worry about my future, my financial security, my health insurance, my burial costs, and all those things. All those things you can imagine, and there are things you don't know about, you can't imagine. Okay, you can't even imagine there's something up there in empty space where people live. You can't imagine that, can you? Limited. Even you get up there, there's still more things you can't imagine. You can't imagine a world where there's no form. And then you go to the world where there's no form, you can't imagine something beyond that. Something finer, something much more refined. Okay? That's the state of aha.
You go to the state of aha, you can imagine something finer than this because this is so wonderful. What is that called? True suchness. That's true suchness. I just gave you 4 different levels for you to imagine. Where are you? Đừng nói đi, cái chân như hiện bây giờ cái an ta, cái người thường người ta lo cái cõi dục giới rồi thôi. Họ không thể nào nghĩ được từng có cái chỗ mà gọi là cái sắc giới mình có thể sống trong không trung được. In the form realm, you live in palaces. Okay, the palaces float in space without needing fuel rockets. Can you imagine that, folks? Trong sắc giới là những cái lâu đài mình sống, những tiên sống lâu đài là những lâu đài trong không gian, không trung, không cần phải nhiên liệu nhưng quý hỏa tiễn cần nhiên liệu để giữ cái khoảng trống gì không cần luôn nữa. No. You know why? I tell you later. There's a reason for that. So, see, Mariana has so many twists and turns. I can give you glimpses, and there's more interesting glimpses. Never mind, that's a sales pitch. Anything else? I have one more question on this side. Yes. I like the and. And? The emptiness and truth. What it's referring to in the emptiness here is actually true emptiness. There is something missing. I should move true before emptiness, true emptiness and true suchness. This is what it should be. Okay? So that people cannot blame me for misleading you. Temple Shenhua is going to say, you are misleading my offspring, my grandchildren. Tôi mới sửa cái này để ông Tiêu Hóa ông phải trầy tôi. Hey, what happened? Did somebody mess up here? Oh shit, fine. I messed up. I moved through to before emptiness and suchness, so that true emptiness and true suchness. Okay? Because that's what it's referring to. You don't certify you certify to the emptiness of the cell as too small, but if you certify to the true emptiness, that is true attainment. Tại vì chứng ngã không còn nhỏ quá, còn xoàn, chứng mà cái chân không mới là chứng đạo. All right. Did I lose anyone? You see, we have newcomers today, and I go talking about way beyond your imagination. That's why it's called wonderful wisdom, folks. They don't call it wonderful wisdom for no reason. Bởi vì gọi là nhiều vậy. It is so wonderful you cannot even imagine. Cái gì cũng đủ, thế nào cũng tưởng. Nó gọi là nhiều. That's why it's called wonderful. Okay. Questions? Yes. You said that practice uses blessings are like the fuel for practice or cultivation, but cultivation also accrues more blessings. Yes. So in that sense, it doesn't cultivation sustain itself if it's... Yes, it does sustain itself. So then you don't necessarily, because you were kind of describing this point where you run out of blessings and you're unable to continue with cultivation. Câu hỏi là nếu như tu là mình dùng phước thì cũng tạo phước. Giving an analogy, this morning I talked to you about, to cho ví dụ, this morning I talked to you about when you receive instruction from me, you using up blessings. Buổi sáng tôi nói là khi mà tôi chỉ đường quý vị là quý vị đang dùng phước. Right?
So if you apply, you follow the instructions and cultivate, mà nếu quý vị theo những cái lời đó mà tu thì quý vị tạo thành phước, tức là tự tu bổ phước là tích tụ phước. That's how you accrue blessing. That's why, on the other hand, you receive instructions, you don't execute. Guess what happens to your blessings? They get discarded. You throw them away. Isn't that scary? I was so frightened. Người nói nếu như mình nhận những cái lời thầy dạy không nghe không làm, không tu theo những lời đó thì làm gì xảy ra? Những cái phước mình xài để nhận cái lời thầy dạy đó. Don't waste your blessings. You see, later, that's why I'd rather you don't come. You reach a certain level, I said, you don't follow instructions anymore, don't bother come, because you keep on wasting the instructions. You're wasting your blessings. Wasting. You're going to be so poor. That's why the humane thing for you as a teacher is say, okay, don't come anymore. You see that failure is not about building an empire, it's not about the head count. Bởi vậy học trò tôi nó tội, nó sợ, tại sao thầy cứ đuổi học trò như vậy? Bởi vì tôi tới trình độ nào đó rồi nói mà không nghe không làm nữa, tôi bắt đầu phí phước tôi thầy tôi thấy tôi tiếp tục phí như vậy tôi để nó phí được. They should be wasted somewhere else, not under my watch, not in my exam. I do places that we go waste, so many. Yeah. Đi chỗ khác phải không? Phí, không cần phí chỗ này. You see, bởi vậy cái chỗ này không phải chỗ để tu, cũng là chỗ để mà mình đến như là bao nhiêu người trong đại chúng cái chùa bự như nào thực sự nhỏ. That's why you attach a mark to you attach to head counts and the size of the temple and so on and the bank accounts. That's the small blessings. That's not the most important. The blessings we have are hidden. Cái phước mình có là phước ngầm, không ai thấy được. Okay? Any questions? Okay. I have a few more minutes, but this is a new section. See, I was hoping we go into the heavens, but then you guys are so caught up with jhana and prajna that I could only progress 2 slides today. See, I'm so ambitious. I want to talk about heavens. I want to go to 93. We're building our blessings. Tôi luôn gửi tới cái số 93 rồi mà người nãy nó kẹt cái số 62. Yes. Just wondering about when you say blessings, say you can give us instruction on how to cultivate, and maybe at home or in school, the teacher also give us instruction about how to live our lives. Yes. So, say if we follow the cultivating instruction, are we throwing away? Is that considered blessing for like a school teacher to give us instructions? You're throwing away you're saving your worldly blessings. Câu hỏi như tới mình nhận những lời những thầy cô dạy đó là lỡ nó ngược lại những cái lời của thầy trong trường dạy thì sao khác nhau như nào? Tôi nói cái khác nhau ở chỗ là một bên là thế gian, phước thế gian, phước xuất thế gian. The instruction you receiving are transcendental, are using up your transcendental blessings. They are about I'd say a factor of maybe 100,000 or more compared to your worldly blessings. That's how expensive they are.
khác biệt thế nào? Cái phước mà xuất thế gia khoảng chừng lấy phước thế gia nhân 100.000 triệu, nó tương tự gì? It's very rare to see people who can go. That's why it's so difficult, because it takes a lot of lessons. Bởi vậy những người tu được những người phước lớn không được. That's why you don't ever see them wasting their blessings on things like the temple. That's why bởi những người mà ta phước, ta hiểu, ta cẩn thận, ta đâu có phí phước để mà đi tu. The arhats in the Buddha's time, they go to the end of the tree, folks. Thời ông là như ngài Thích Ca Mâu Ni mà tu dưới cái cây ấy, đâu cần cái kỹ nữa sao? Phật Hồ đã kỹ nữa sao? Đâu phí đâu. Waste. Sao người ta đông quá, tụi nó đói, tụi nó nhiều quá, phải nuôi nó ăn thôi. Còn mấy người trình độ ta cao đó, tu cái cây, rất cần. Nuôi vô là chưa có trả, nó bị trả sâu. Think about it. In the Buddha's time, the accomplished arhats, accomplished cultivators, the arhats and bodhisattvas, they cultivate under a tree. And later on, there's so many people who heard of them and they follow them. So there's so many of them that they are not sages yet. So they have to open a temple so that they can feed these people, give them a chance. They can't make it without comfort. Fascinating? You see, that's how you save them. You hide them. You save them until you need it. But that's not for you. Yeah, it's so bad. Yeah. Life is good. Enjoy it. And eventually you run into something called two nasty things. You don't think of cultivation before. You're so lucky because there are two nasty things that can happen. Bởi vì cái tụi cần tu, cứ sống từ từ có hai cái chuyện xảy ra. Mà nó nhắc cái gì cho tôi. What's the first thing? Sickness. Thank you. You're really bệnh. Your time is running out. Your blessing is running out. Okay? Thời gian sắp hết rồi. Phước sắp hết. What's the second one? Yeah. Sorry, Charlie. Trưởng thành. Không đợi gì đâu. I heard. What's that? Ted Turner, right? The billionaire? Yeah. Tôi nghe cái ông Ted Turner là ông tỷ trọc hơn, ông giàu cái sợ ông trọc phú này. Nói, what does he say? This is a guy, a cowboy. He has all the women he can want, all the money he can spend, right? Đây người ta giàu ngựa, nhiều người đàn bà, bồ cái bờ ông toàn bị đẹp, cái người nổi tiếng không? Tiền xài nó hết. What does he say? He's dying. He's in his 70s right now. He's dying? No, he's in his 80s, I think. 70s or 80s, right? Ông này còn 80 tuổi. No, he's not dying. But you know what he says? His word of wisdom, ông nói gì vậy? Ông nói là I think he said that all the money you have, you can't buy another day. You cannot buy another day. Never true. Đấy là cái ông mà ông trọc phú nói là với tất cả tiền tôi có, tôi không thể mua thêm được một ngày. This is true, folks. This is not a lie. Các đồng sự thật. Why is that? Because that's his truth. Even the man of his blessings, he cannot buy another day. Right? That's his truth. Tại cái sự hôm này là với một người có tiền, có của cải như vậy, giàu có như vậy, ông cũng có thể mua được một ngày này. Đúng không? Is it true for you, Linda? No, it isn't. So who is richer? Thì cái trò tôi đó, nó bị ung thư. Sống thêm nữa.
Có nghĩa là sao? Con dâu hôn kia. That's my proof to you that she's richer than the Ted Turner in terms of blessings. She can extend her life. Ted Turner say, let me give away all my life. And he's that kind of guy, okay? Right, guys? Ted Turner is the kind of person who says, if it serves my purpose, it's fun for me, I'm willing to pay the price for it. He's willing to give away all his money in the world to have another day, extra day. Right? And he can't. He does not have enough blessings to pay for another day of his predetermined life, whatever it is. Right? That's a fact. Her life is also predetermined by the doctors, right? The same doctors that Ted Turner turns to. What happens? She stopped using that route. She used a different route. She extended her life. What does it mean? You're using up all the types of blessings, aren't you? Có nghĩa là gì? Cũng người bác sĩ cũng ông trọc phú đó. Người bác sĩ nói trọc phú ông có thể là sống hơn như này. Cũng người bác sĩ nói bà này, bà sắp chết cái nơi rồi. Ông bà vẫn sống nhăn răng. Nghĩa là sao? Bà sai cái phước khác. Có nhiều người nào giàu hơn? Mà giàu cái nhiều. Cái phước bằng lớn hơn gì? Think about it. Disagree or not? What else is more important than you? Look at that turning. Your life. You spend your life working and at the end of your life, I can't help myself. No one can help. Anh sống cuộc đời đeo đuổi làm biết là tiền. Mà cuối cùng khi mà tử thần tới nó đâu mua được tiền này. Right? Who's in control? Who's more blessed? You're in control. Okay. I get too excited when I talk about life and death. Maybe if he cultivates mastery, he'll get another day. Any disagreement? You agree that Ted Turner's blessing is not as blessed as let's say Linda, for example? Right. You agree or disagree? It has different manifestations, it has different marks, that's all. But it has to come from something. You can't say that, because that the standard is that you can buy anything with money, right? That's our world. Cái thế giới mình sống là mình bất cứ gì mình mua cái gì mình có được là mình có thể dùng tiền mình mua được, trả cái giá đúng không? Nhưng nếu cái người ta trả cái giá kéo dài mà sống người ta cái giá còn cao hơn tiền mua được nữa, không nghĩa là cái phước này còn cao hơn tiền nữa. Worth more than money. Does it sound logical, Thomas? Or is it nonsense? Well, it sounds good. That's the first. See, they say, oh yeah, he said, because in the Asian tradition, they don't dare contradict me, because if they do, I kick them out. Oh, you call them stupid. Oh, I call them stupid, and they run away. Or Cupid, something. Okay. It's so bad. Okay? Any questions? Today we progressed 2 slides forward. 2 slides. Yes. That's pretty good. But at this rate, okay, we should be in the moon no time. Okay. I need to wrap it up unless you have other questions. Come on, folks. Got a life. Get away from the temple, go back and bring your fiancée out and wine and dine her and say, I love you, honey. You are the most important. Live a little. Nói em dọc họ dẫn bồ dẫn vợ về. See, this is you come back and say, oh honey, oh I today's lecture is so interesting. Let's go and dine. Let me wine and dine you. And then later we go see a movie. And then you see, that's how you replenish your blessings. I'm serious. Because why? I'm being serious because if you don't,
Okay? You're going to be accused for taking your better half for granted. And that's the last thing you want to do. That's not the kind of mistake you want to make. Tôi khuyên mấy người có gia đình đem vợ ra nói, người yêu ơi, ngày vui quá, thôi tối rồi mình đi ăn ngoài nhé, đừng nấu gì mệt. Xong rồi mình đi coi cine, không thôi đó. Bà nghĩ là mình coi thường bà bởi vì okay, that is replenishing blessings to me. Worldly blessings, right? Even a boy. Okay. Let's do transference. Yes, I see. May these merits and virtues adorn the Buddha's sphere land, repaying the four kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth the holy harmony. And when this retribution body is done, be your void of utmost bliss. Thanks for coming. See you next time. Cảm ơn gì đấy.